tăng cơ luôn là một mục tiêu rất phổ biến đối với những người tập luyện thể thao, đặc biệt là nam giới. Rất nhiều người bước vào phòng gym với mong muốn xây dựng được một thân hình khỏe mạnh, vạm vỡ và rõ nét. Tuy nhiên, tốc độ tăng cơ của mỗi người lại không hề giống nhau. Và điều này dẫn đến rất nhiều sự thất vọng, nhất là khi có những người tập trong thời gian dài nhưng vẫn không nhìn thấy sự thay đổi rõ rệt nào trên cơ thể mình. Câu hỏi lớn đặt ra ở đây là, để xây dựng được 1 kg cơ bắp thật sự, chúng ta cần bao lâu và phải làm gì để tối ưu hóa quá trình đó? Để trả lời câu hỏi này, trước tiên cần phải hiểu rõ về cách cơ bắp phát triển. Mỗi khi chúng ta tập luyện với tạ hoặc thực hiện các bài tập sức mạnh, cơ thể sẽ tạo ra những vi tổn thương nhỏ trong từng sợi cơ. Những vi tổn thương này không phải là điều xấu, mà chính chúng là tín hiệu để cơ thể kích hoạt quá trình phục hồi và tăng trưởng cơ bắp. Lúc này, các tế bào vệ tinh, một nhóm tế bào đặc biệt trong cơ, sẽ được kích hoạt. Chúng có nhiệm vụ sửa chữa các tổn thương, gia cố lại cấu trúc cơ và giúp cho cơ bắp trở nên khỏe hơn, dày hơn và lớn hơn so với trước. Điều thú vị là quá trình kích hoạt cơ diễn ra trong buổi tập, nhưng cơ bắp lại phát triển trong lúc nghỉ ngơi. Điều này dẫn đến một hiểu lầm rất phổ biến. Nhiều người nghĩ rằng càng tập nhiều thì càng tăng cơ nhanh. Nhưng thực tế, điều đó không đúng. Khi tập luyện quá mức, cơ thể tạo ra quá nhiều tổn thương nhưng lại không có đủ thời gian để phục hồi. Hậu quả là hiệu suất giảm, nguy cơ chấn thương tăng lên. Nếu tập quá mức mà không đủ phục hồi hoặc không nạp đủ năng lượng, đặc biệt là protein và calo, cơ thể có thể rơi vào trạng thái catabolic, khiến tốc độ tổng hợp protein giảm và mất cơ xảy ra theo thời gian. Đó là lý do tại sao việc cân bằng giữa tập luyện và nghỉ ngơi là yếu tố then chốt. Vậy, tập luyện bao lâu thì mới tăng cơ hiệu quả? Theo mô hình tăng trưởng cơ bắp và các phân tích của Schoenfeld, tốc độ tăng cơ dao động 0,3 đến 1,2 kg trên tháng, tùy mức hormone, dinh dưỡng và cấp độ tập luyện. Con số này không cố định. Người mới tập có thể tăng nhanh nhất từ 1 đến 1,5% trọng lượng cơ thể trên tháng, bởi cơ thể họ phản ứng mạnh mẽ hơn với các kích thích mới, trong khi người tập lâu năm sẽ tăng chậm hơn. Tuy nhiên, việc tăng 1 kg cơ lại không phải là chuyện chỉ cần nhìn lên cân nặng là biết được. Khi cơ bắp phát triển, có rất nhiều yếu tố khác tác động lên con số của cân, chẳng hạn như lượng nước trong cơ thể, mức glycogen dự trữ hay lượng mỡ có thể giảm đồng thời với tăng cơ. Ngoài ra, tốc độ tăng cơ còn phụ thuộc nhiều vào chất lượng giấc ngủ, mức độ phục hồi giữa các buổi tập, tình trạng căng thẳng và kỹ thuật thực hiện bài tập. Một yếu tố vô cùng quan trọng là sự kiên trì. Tăng cơ là một quá trình chậm rãi và đòi hỏi sự bền bỉ, không thể đốt cháy giai đoạn dù cho bạn tập chăm đến mấy. Một số người có thể nhận thấy sự thay đổi rõ rệt chỉ sau 1 đến 2 tháng, nhưng cũng có người dù tập luyện và ăn uống giống hệt lại thay đổi chậm hơn hẳn do sự khác biệt về cơ địa hoặc mức độ tổng hợp protein của cơ thể. Chính vì thế, điều quan trọng nhất là phải theo dõi tiến trình, điều chỉnh chương trình tập và chế độ dinh dưỡng cho phù hợp. Khi bàn về tốc độ tăng cơ, cần hiểu rằng có rất nhiều yếu tố quyết định quá trình này. Giới tính là yếu tố đầu tiên. Nam giới thường tăng cơ nhanh hơn nữ bởi nồng độ testosterone cao hơn. Tuổi tác cũng ảnh hưởng lớn. Sau tuổi 40, khả năng tổng hợp protein cơ giảm dần, khiến việc tăng cơ trở nên khó khăn hơn. Yếu tố di truyền cũng không thể bỏ qua. Có người thuộc nhóm responders, tức là phản ứng rất tốt với tập luyện, trong khi số khác thuộc nhóm non-responders, dù cố gắng khá nhiều nhưng cơ tăng rất chậm. Tình trạng tập luyện ban đầu cũng đóng vai trò quan trọng. Một người mới tập có thể tăng cơ nhanh gấp 2 đến 3 lần so với người đã tập lâu năm. Khối lượng và chất lượng bài tập cũng tác động trực tiếp lên tốc độ tăng cơ. Tập thiếu kích thích hoặc sai kỹ thuật đều có thể làm chậm quá trình. Và cuối cùng, dinh dưỡng luôn là yếu tố căn bản. Thiếu protein hoặc ăn quá ít năng lượng đồng nghĩa với việc cơ thể không có nguyên liệu để xây dựng cơ mới. Vậy làm thế nào để nhận biết mình có tăng cơ hay không? Cách đầu tiên mà đa số mọi người nghĩ tới là cân nặng, nhưng đây lại là cách ít chính xác nhất, bởi cơ và mỡ đều nặng như nhau nhưng có thể tích khác nhau. Khi bạn tăng cơ và giảm mỡ cùng lúc, cân nặng có thể đứng yên nhưng hình dáng cơ thể thay đổi hoàn toàn. Ngoài ra, lượng nước trong cơ thể thay đổi hàng ngày cũng khiến cân nặng dao động. Một cách đáng tin cậy hơn là theo dõi sức mạnh. Tăng sức mạnh trong 2 đến 4 tuần đầu chủ yếu do cải thiện thích nghi thần kinh, nhưng nếu sức mạnh tiếp tục tăng trong nhiều tuần liền thì đó là dấu hiệu tốt cho tăng cơ. Sức mạnh và kích thước cơ không hoàn toàn đồng nhất, nhưng chúng có mối liên hệ nhất định. Ngoài ra, việc đo chu vi cơ thể cũng là một phương pháp rất hiệu quả. Chỉ cần dùng một thước dây mềm để đo vòng tay, vòng đùi, vòng ngực theo đúng vị trí và lặp lại sau 2 đến 4 tuần, bạn sẽ thấy sự thay đổi dù rất nhỏ. Quần áo vừa khít hơn ở vai, ngực hay đùi cũng là tín hiệu cho thấy cơ bắp đang phát triển. Cuối cùng, khi nhìn vào gương, nếu cơ thể trông săn chắc, đầy đặn và có cảm giác dày cơ, đó thường là dấu hiệu của sự tăng cơ. Để tăng cơ nhanh và an toàn, có nhiều nguyên tắc cần tuân thủ. Đầu tiên là progressive overload, tăng số lần lặp,
tăng số hiệp, tăng mức tạ hoặc giảm area. Không cần tăng theo phần trăm cố định, chỉ cần tăng dần đều theo thời gian. Không phải cứ tập thật nhiều hiệp trong một buổi mới hiệu quả, chính sự điều chỉnh dần dần và hợp lý mới là yếu tố quan trọng. Tiếp theo, bạn nên tập mỗi nhóm cơ 2 lần mỗi tuần. Tổng khối lượng tập trong tuần là quan trọng nhất, nhưng việc chia nhỏ ra nhiều buổi giúp khả năng phục hồi tốt hơn. Ví dụ minh họa cho một lịch tập phù hợp là: thứ 2 tập ngực, vai, tay, thứ 4 tập chân, mông, thứ 6 tập lưng, cơ lõi, chủ nhật tập thêm buổi bổ trợ hoặc tập nhẹ. Điều quan trọng là cần nghỉ ít nhất 48 giờ giữa các buổi tập nặng để cơ thể có thời gian phục hồi. Giấc ngủ cũng là yếu tố không thể bỏ qua. Phần lớn hormone tăng trưởng được giải phóng trong giấc ngủ sâu, đặc biệt trong giai đoạn D3, giúp hỗ trợ quá trình phục hồi và tăng cơ. Hầu hết nghiên cứu cho thấy ngủ từ 7 đến 8 tiếng sẽ giúp tối ưu phục hồi. Thiếu ngủ khiến cơ thể khó tổng hợp protein, giảm hiệu suất tập luyện và làm chậm quá trình tăng cơ đáng kể. Dinh dưỡng là yếu tố nền tảng cuối cùng. Theo khuyến cáo từ nhiều tổ chức thể thao và nghiên cứu trên PubMed, người tập nên tiêu thụ khoảng 1,2 đến 1,7 gram protein trên mỗi kg cân nặng mỗi ngày. Mức 1,6 gram trên kg thường được xem là tối ưu. Ví dụ, một người nặng 68 kg cần khoảng 82 đến 115 gram protein mỗi ngày. Nguồn protein có thể đến từ thịt nạc, cá, trứng, sữa, sữa chua Hy Lạp, đậu phụ, đậu lăng hoặc whey protein. Một loại thực phẩm bổ sung được sử dụng phổ biến để hỗ trợ chế độ dinh dưỡng. Bên cạnh protein, carbohydrate và chất béo lành mạnh cũng rất quan trọng. Carbohydrate giúp tái tạo glycogen, nguồn năng lượng chính trong buổi tập, trong khi chất béo lành mạnh hỗ trợ hệ hormone và giảm viêm. Nhiều nghiên cứu cho thấy thặng dư 200 đến 300 kcal trên ngày hỗ trợ tăng cơ, nhưng mức này có thể thay đổi tùy mức hoạt động, tỷ lệ mỡ, tốc độ trao đổi chất và mục tiêu của từng người. Để cơ thể tổng hợp protein tốt nhất, nên chia đều lượng protein thành 3 đến 4 bữa mỗi ngày thay vì dồn vào một bữa duy nhất. Mức nhu cầu cụ thể tùy vào sức khỏe cá nhân, mục tiêu và tình trạng y khoa. Đây không phải khuyến cáo cá nhân hóa. Tóm lại, tăng cơ là một hành trình chậm rãi nhưng bền vững. Không thể đốt cháy giai đoạn, không thể ép cơ phát triển nhanh hơn sinh lý học cho phép. Nhưng với một chiến lược đúng, sự kiên trì và kỷ luật, bạn có thể tối ưu hóa mỗi buổi tập của mình và nhìn thấy sự tiến bộ theo thời gian. Điều quan trọng nhất là hiểu rằng cơ thể mỗi người khác nhau. Sự thay đổi có thể nhanh hoặc chậm, nhưng miễn là bạn tuân thủ một cách khoa học, kết quả sẽ đến. Cơ bắp không phản bội bạn. Bạn cho nó kích thích, nó sẽ đáp lại. Bạn cho nó thời gian, nó sẽ phát triển. Nếu bạn thấy những thông tin trong video hữu ích và muốn cập nhật thêm những kiến thức khoa học đáng tin cậy về sức khỏe, dinh dưỡng và tập luyện, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Nội dung trong chỉ mang tính chất tham khảo nhằm hỗ trợ người xem hiểu rõ hơn về sức khỏe và tập luyện. Video không thay thế cho tư vấn chuyên môn. Nếu bạn có vấn đề sức khỏe hoặc cần lời khuyên cá nhân hóa, hãy tìm đến bác sĩ hoặc chuyên gia y tế có chuyên môn.